Xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh lập trình Coding VLSA Việt Nam. Thì bài ngày hôm nay là mình sẽ làm một cái bài tập thực hành với ngôn ngữ Verilog ha. Phần này là phần thứ 10 của series. Để xem lại các phần trước thì các bạn có thể nhấn vào cái link ở phía bên dưới. Đây là series dạy cơ bản cho những người muốn bắt đầu với ngôn ngữ Verilog. Thì đây là đề bài của ngày hôm nay ha. Thì đề bài của ngày hôm nay là cái chương trình code Verilog cho biết là có bao nhiêu thang máy đang được sử dụng tại một thời điểm nhất định tại một tòa chung cư cao tầng, có 3 thang máy hoạt động. Giả sử rằng chúng ta đặt một cảm biến cho mỗi thang, cảm biến này sẽ xuất mức logic 1 khi thang được sử dụng, và nếu thang trống thì cảm biến sẽ được xuất mức logic 0. Ok, thì cái đề bài này ở đây là mình lập trình một cái thang máy gồm có 3 thang máy trong một cái tòa nhà cao tầng ha. Thì ấn với 3 thang máy này sẽ có 3 cái cảm biến. Cảm biến set mức 1 chứng tỏ là thang máy đang di chuyển ha, và cảm biến set mức 0 có nghĩa là thang máy đang đứng yên ha. Thì trước khi làm cái đề bài này thì mình sẽ phải phân tích cái đề bài này một chút ha. Thì mình phân tích nè, cái thiết kế này là mình có 3 cái thang máy ha, mình đặt 3 biến là S2, S1, S0 đại diện cho 3 cái cảm biến trong cái thang máy ha. Và ở đầu ra thì mình có một cái bộ đếm gồm 2 bit là C1, C0 để đếm là số thang máy đang được hoạt động ha. Thì cái đề bài của mình là đang yêu cầu tìm là có bao nhiêu thang máy trong 3 cái thang máy đó đang hoạt động ha ở cùng một thời điểm. Vậy thì C1, C0 chính là đầu ra của cái bài toán này. Rồi thì ở đây mình sẽ lập một cái bảng sự thật ha. Thì mình thấy rõ ràng là nếu mà 3 thang máy không hoạt động, 3 cảm biến đều ở vị trí là 000 hết, đều ở mức 0 thì bộ đếm của mình sẽ là 0 ha. Tương tự vậy, nếu mà chỉ có một cảm biến không hoạt động thì mình sẽ thấy là trạng thái của 3 biến là S2, S1, S0 lần lượt là 001 ha. Tương ứng là ở đầu ra là mình có C1, C0 sẽ là 01, tức là chỉ có một thang máy hoạt động. Một ví dụ tương tự nữa là chẳng hạn như là cả 3 thang máy đều hoạt động ha, thì 3 cảm biến nó đều thiết lập ở mức 1 là 111 ha. Thì đó đầu ra rõ ràng là mình sẽ có là 3, kết quả là C1 bằng 1 và C0 bằng 1, có nghĩa là bằng 3, có nghĩa là 3 thang máy cùng hoạt động cùng một lúc. Thì đây chính là bảng sự thật của cái bài toán này. Thì dựa vào cái bảng sự thật này mình có thể chuyển đổi nó thành code Verilog. Ok, thì đây là code Verilog ha. Thì từ bảng sự thật ở phía trên thì mình sẽ xây được code Verilog như thế này ha. Tức là mình có một cái module mình đặt là backing count ha. Thì backing count này nó có 3 cái input đầu vào là 3 cái sensor của mình là S0, S1, S2, và cái đầu ra là cái bộ đếm của mình là gồm 2 bit là C1 và C0. Thì từ cái bảng sự thật ở phía trên rõ ràng là ở đây mình thấy là C1 nó sẽ bằng là S2 AND với S1 ha, S2 AND với S0 và S1 AND với S0, từng cặp ha mình o lại với nhau. Nếu các bạn mà hiểu được cái bảng sự thật ở phía trên thì các bạn sẽ hiểu được cái logic chỗ này ha. Tương tự vậy, C0 sẽ là so của S2, S1 và S0 ha. Code Verilog thực hiện cái bộ đếm nó đơn giản như vậy thôi. Thì tổ hợp giữa C1 và C0 sẽ tạo ra được là một cái bộ đếm là biết được là tại thời điểm này thì có bao nhiêu thang máy đang hoạt động ha. Các bạn thấy ở đây là input là người ta sẽ khai báo là Y ha. Ở đây output cũng là Y ha. Thiết kế của chúng ta không có xung lốc. Rồi thì đây là code testbench của cái bài này ha. Thì trong cái module mà code testbench các bạn thấy là mình sẽ gọi cái code DUT của mình là backing count ha, với 3 cái input đầu vào là 3 cảm biến hết, 0, S1, S2, và đầu ra của mình là chính là bộ đếm có bao nhiêu thang máy đang hoạt động là C1 và C0 ha. Thì mình sẽ gọi một module là backing count là mình đã lập trình ở cái phần ở phía trên. Rồi mình sẽ tạo giả lập đầu vào input bằng bởi dòng lệnh là initial, begin và end ha. Thì
Thì trong dòng biển ISO này các bạn thấy là ba giá trị S2, S1, S0 ha, được gán bởi bằng là Y20 ha. Y là gì? Y là một cái biến chạy, một biến integer chạy từ 0 tới 8 ha. Thì khi mà biến Y nó chạy từ 0 tới 8 á, thì tương ứng giá trị S2, S1, S0 nó cũng sẽ thay đổi theo ha. Và cái khoảng thời gian delay giữa mỗi lần mà cái giá trị S2, S1, S0 nó thay đổi đó là 10 đơn vị ha. Thì đó là cái cách mà người ta giả lập cái đầu vào cho ba biến S2, S1, S0 để kiểm tra cái tính đúng đắn của cái thiết kế của mình ha. Một cái code testbench nó rất là đơn giản ha, nhưng mà nó rất là hữu ích. Rồi bài học của mình đến đây là kết thúc ha. Thì hy vọng qua bài này tuy là code Verilog nó cũng khá là đơn giản ha, không có phức tạp, nhưng mà hy vọng là nó sẽ giúp ích cho những bạn mới ha, những bạn mới bắt đầu làm quen với ngôn ngữ Verilog. Mình xin nhắc lại là các bạn muốn xem những phần trước thì các bạn có thể bấm vào cái link mình để ở phía phần mô tả ở phía bên dưới ha, để xem lại những phần trước ha. Cuối cùng thì xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này ha, và hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo ha. Các bạn nhớ ấn đăng ký kênh để theo dõi những bài giảng mới nhất ha của series học trình lập trình Verilog căn bản ha, dành cho người mới. Hẹn gặp lại các bạn vào